Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 173, sau khi Thạch Hạo lấy được Ngộ Đạo Thạch, anh ấy đã liền tương kế tự kế dạy cho truyền nhân tiên điện một bài học. Tiếp theo, mở đầu tập đặc biệt 174, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh tại Bát Chân Lâu ở Thanh Linh Giới. Lúc này, bầu trời đang lặng yên, bỗng dưng phát sinh dị biến. Rất nhanh, mây đen mang theo một luồng khí tức hắc ám đã phủ kín trời. Từ giữa không trung, thanh âm truyền nhân tiên điện vang lên nói: "Hoang, ra đây đánh với ta một trận." Nghe vậy, Thạch Hạo đáp: "Chờ ngươi đã lâu." Dứt lời, Thạch Hạo cùng Thanh Y đã liền xuất hiện. Theo ánh mắt của họ nhìn lên trời cao, không lâu sau, hàng trăm tòa tháp nằm ngược quỷ dị đã liền hiện ra. Cứ như thế, tầng tầng lớp lớp mây đen mang theo những tòa tháp quỷ dị ập xuống. Sau đó, từ trong luồng mây đen kia, thân ảnh Đế Sung mới từ từ hiện ra. Rất nhanh, mang theo màu tím đen quỷ dị, chiến kích trên tay hắn ta liền xuất hiện. Ngay sau đó, Đế Sung liền lao thẳng về phía Thạch Hạo mà đánh tới. Thế vậy, chiến kích trên tay Thạch Hạo cũng hiện ra, dáng vẻ ngầu lòi lại một lần nữa hiện lên, đứng sừng sững giữa trời. Ngay lập tức, anh ấy đã liền lao lên. Chỉ trong tích tắc, hai người đã mạnh mẽ va chạm. Vừa đánh, thanh âm Đế Sung vừa vang lên quát: "Thiêu đốt hết những tiên huyết này, ta cũng nhất định phải chảm ngươi." Nghe vậy, Thạch Hạo đáp: "Ngươi còn kém xa lắm." Dứt lời, hai người đã như tia chớp lao vào nhau mà chiến. Trong tay họ, chiến kích không ngừng đánh về phía đối thủ, mỗi lần va chạm, kinh khí lại tung bay tứ tán. Không lâu sau, hai người lại tiếp tục thi triển bảo thuật để chiến. Lần này, Đế Sung cũng đã dùng ra pháp bảo của tiên điện. Thế nhưng, Thạch Hạo với chiến kích trên tay vẫn mạnh mẽ đón đỡ từng đòn đang lao tới. Cứ thế, hai người chiến với nhau vô cùng quyết liệt. Vừa chiến, hai người cũng vừa võ mồm hết sức gay cấn. Bảo thuật tung ra đầy trời, khiến nơi này như sáng bừng trong màn đêm. Thế nhưng, sau một hồi, Đế Sung cũng không thể mạnh mẽ được nữa, hắn ta rất nhanh đã bị Thạch Hạo đánh bay về phía sau. Tuy nhiên, cũng vào khoảnh khắc đó, từ trong hư không, thanh âm của Nguyệt Thiền đã truyền cho Đế Sung nói: "Thứ thân trong lòng lo sợ, nhất định là thời cơ chiến đấu đã hiện." Nghe vậy, Đế Sung hai mắt đột nhiên sáng lên. Sau đó, thân ảnh hắn ta đột nhiên biến mất trong làn mây màu tím kia. Bất chợt, từ trong không gian đó, thân ảnh hắn ta với chiến giáp và sau lưng là một hư ảnh ma thần với hàng chục cánh tay mang theo kiếm khí đã liền hiện ra, đứng lặng lẽ giữa trời. Thấy thế, Thanh Y quát: "Nguyệt Thiền, ngươi nhìn trộm tâm tình của ta âm thầm tương trợ, đây đâu phải là hành vi của tiên tử thánh khiết." Nghe vậy, Nguyệt Thiền đáp: "Ta làm vậy cũng vì muốn sớm ngày cứu rỗi ngươi trở về thánh giáo mà thôi." Còn ở bên kia, đối diện với sự lạnh lùng cùng hư ảnh khổng lồ của Đế Sung, Thạch Hạo chiến giáp Lôi Đế mang theo dáng vẻ lạnh lùng cũng liền hiện ra. Một lần nữa, khi thế quân lâm thiên hạ lại xuất hiện, anh ấy đứng sừng sững giữa trời, tựa như một vị thượng cổ ma thần. Nhất thời, cuộc chiến nổ ra, trong cái không gian vô tận, bảo thuật từ phía Đế Sung rất nhanh đã lao về phía Thạch Hạo và công kích. Thế nhưng, đối diện với nó, cho dù có là bảo thuật mạnh mẽ cỡ nào, Thạch Hạo cũng đều phá vỡ. Cứ thế, một hồi kích chiến cực kỳ căng thẳng diễn ra. Có thể nói, cuộc chiến này mới là chiến đấu thật sự, hai người ngang tài ngang sức, chiến đấu vô cùng quyết liệt. Thế nhưng đang chiến đấu, bỗng nhiên Thạch Hạo cảm thấy toàn thân có chút khác thường, trong máu thịt phát ra ánh sáng đặc biệt lộng lẫy. Đến đây, Thạch Hạo kinh ngạc lẩm bẩm nói: "Đây chính là Chí Tôn huyết sao?" Cùng lúc đó, phù văn hoàn chỉnh của Thượng Thương chi thủ hiện ra. Đến giờ phút này, tiềm năng của Thạch Hạo mới toàn diện mở ra, Chí Tôn huyết hồi phục, thật sự tái hiện. Sau khi Thượng Thương, chi thủ ngừng kết cùng phù văn luân hồi thì không biết mạnh đến cỡ nào, Thạch Hạo nhanh chân lao tới, xuất ra một chưởng khiến đất trời rung rẩy. Bảo thuật của truyền nhân tiên điện bị xuyên thủng và tán loạn, đồng thời sương mù tiên đạo cũng bị Thạch Hạo đánh sụp biến mất trong hư không. Khoảnh khắc đó, Đế Sung cả người phun máu, hắn ngửa mặt lên trời hét lớn nói: "Làm sao có thể, tại sao lại như vậy, ta không cam lòng." Bên kia nghe vậy, Thạch Hạo vẫn đứng yên lặng tựa như ma chủ giáng trần, liếc nhìn thế gian. Thế nhưng phía bên kia, khi tiếng hét cất lên, Đế Sung đột nhiên thay đổi, ánh đen che trời, phù văn thần bí lan tràn bao phủ lấy hắn. Sau đó, một con điểu 9 đầu hiện ra. Thế vậy, Thạch Hạo lẩm bẩm nói: "Cửu đầu điểu, truyền thuyết có 9 cái mạng đây sao?" Còn bên kia, con điểu 9 đầu hai cánh sau lưng hắn chấn động, lông chim màu đen như thần tiễn bay ra ngập trời. Thạch Hạo đứng yên không thèm tránh, động thiên duy nhất mở ra, tạo thành một màn sáng óng ánh bảo vệ thân thể. Sau đó, thanh âm vang lên quát: "Người cho dù có 9 mạng ta cũng diệt sạch." Dứt lời, Thạch Hạo hét lớn, bàn tay lớn thỏ ra che phủ đất trời, đập tới trước. Trúng một đòn đó, chiến y tiêm vũ của Đế Sung vỡ nát, thân thể cứ thế rơi vỡ. Thế nhưng, mảnh dỉ đồng nguyên rủa đã lao về phía trước. Đáng tiếc, Thạch Hạo đã gặp một lần, không có lần thứ hai. Thậm chí, anh ấy còn đánh ngược khối dỉ đồng kia vào cơ thể Đế Sung, khiến hắn hét lên trong đau đớn. Kết cục cuối cùng, truyền nhân tiên địa bỏ mạng. Đến đây thì hết tập đặc biệt 174 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.